Lãnh thổ Nga liên tục bị chiếu tướng. Velikhai nói Ukraine triển khai nhiều binh lính ngay sát vùng Belgorod của Nga. Đáng quan ngại hơn, phe đối lập có tên Quân đoàn Tình nguyện Nga tuyên bố đang chiến đấu chống Điện Kremlin ngay trên lãnh thổ xứ Bạch Dương. Căng thẳng khó lường xuất hiện, chồng lớp lớp, một phe chống đối khác cũng khẳng định sẽ sớm tiến vào đất của Moscow. Ở chiến địa Đông Âu, CNN đưa tin hệ thống phòng không Ukraine bắn hạ toàn bộ tên lửa Nga phóng trong đêm. Đại sứ Nga chỉ trích Mỹ về gói viện trợ quân sự mới cho Ukraine. Trong khi đó, lãnh đạo 47 nước nhóm họp thể hiện sự ủng hộ dành cho Ukraine, Moldova. Ông Stoltenberg khẳng định Nga không có quyền phản đối chuyện Ukraine gia nhập NATO. Đức tiếp tục tạt gáo nước lạnh vào hy vọng sớm gia nhập NATO của Ukraine. Những tin tức đáng chú ý khác, truyền thông chỉ ra hạm đội phương Bắc của Nga có thể đe dọa bờ đông nước Mỹ. UAE rút khỏi Liên minh Hải quân do Mỹ dẫn đầu giữa lúc làm ấm quan hệ với Iran. Học giả Trung Quốc chỉ ra cách tiếp cận khác nhau giữa Bắc Kinh và phương Tây trên thế giới. Các tàu tuần tra của Mỹ, Nhật Bản đến cảng Philippines để diễn tập chung. Đàm phán ngừng bắn bị đình chỉ, người dân Sudan đối mặt với tương lai bất định. Chào mừng quý vị đã đến với chương trình tin quốc tế. Bản tin ngày hôm nay sẽ mở đầu với những diễn biến nghẹt thở tại chiến trường Đông Âu. Thưa quý vị, khó lường là cụm từ mô tả diễn biến hiện nay khi khói lửa đang lan sang đất Nga với tần suất dày đặc. Moscow hiện cũng thận trọng hơn và sẵn sàng ứng phó mọi hiểm họa. TASS hôm 1 tháng 6 dẫn lời quan chức về hưu của Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng LPA cho biết, số lượng nhân lực mà Ukraine triển khai ở vùng Kharkiv, nơi nằm sát biên giới với vùng Belgorod, thuộc miền Tây Nam nước Nga, đang tăng lên. Ông Andrei Maroko, quan chức về hưu của LPA, dẫn dữ liệu trinh sát của Nga cho biết lính Ukraine được triển khai ở nhiều địa phương thuộc vùng Kharkiv, nơi sát biên giới với vùng Belgorod của Nga, đang tăng lên. Đồng thời, các cuộc tuần tra chung kết hợp giữa lực lượng thực thi pháp luật của Kiev và dân thường cũng gia tăng. Theo ông, bên cạnh nhiều hoạt động khác, quân đội Ukraine đang dựa vào người dân để tìm ra các lối vận chuyển thuận lợi, cũng như tìm kiếm sự hỗ trợ trong việc thu thập thông tin. Trước đó, phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenkov báo cáo lực lượng Nga đã ngăn chặn 3 nhóm phá hoại và nhiều nhóm trinh sát ở khu vực Kupian. Nga cũng đang đối mặt với các phần tử mà Điện Kremlin gọi là cực đoan. Quân đoàn Tình nguyện Nga, một nhóm chống nhà nước và Tổng thống Putin, có liên kết với quân đội Ukraine đã tuyên bố chiến dịch của họ chính thức bước sang giai đoạn 2 và được tiến hành ngay trong lãnh thổ xứ Bạch Dương. Bên cạnh đó, nhóm này phủ nhận các cáo buộc nhắm mục tiêu vào dân thường. Thông tin được CNN cập nhật hôm 1 tháng 6. Chia sẻ thông điệp qua video, một chiến binh từ Quân đoàn Tình nguyện Nga, gọi tắt là RVC, tuyên bố chúng tôi đã trở lại chiến đấu ngay trên lãnh thổ Nga. Người này cũng nhấn mạnh sớm thôi các vùng ngoại ô của thị xã Sebekio thuộc Belgorod sẽ hiện ngay trước mắt. Thông điệp trên được RVC đưa ra giữa bối cảnh thị xã Sebekio liên tục hứng chịu các màn pháo kích và đòn tấn công bằng súng cối. Nhiều quận biên giới khác cũng trong tình cảnh tương tự. Thống đốc vùng Belgorod nói rằng có 5 người đã bị thương trong đòn pháo kích vào khu vực xảy ra vào lúc sáng sớm ngày 1 tháng 6. Trong bài đăng trên Telegram, Quân đoàn Tình nguyện Nga cũng cáo buộc quân đội của Tổng thống Putin tấn công các ngôi làng và nông thôn của Nga. RVC tuyên bố, thật không may, chúng tôi không thể đảm bảo an toàn cho các cuộc sơ tán dân thường ra khỏi những vùng biên giới, vì quân đội Liên bang Nga đã pháo kích những khu vực này và khiến các nỗ lực di tản gặp nhiều khó khăn. Người dân hãy ở yên trong nhà và đừng lo lắng, lính của quân đoàn tình nguyện không phát động cuộc chiến với dân thường. Được biết, quân đoàn tình nguyện Nga và một nhóm chống Điện Kremlin khác tự xưng là quân đoàn tự do Nga, hồi tuần trước đã nhận trách nhiệm tấn công vùng Belgorod. Moscow trước đó tuyên bố đã đánh bật các phần tử phá hoại và tàn quân của chúng ra khỏi lãnh thổ. Trong khi đó, quân đoàn tự do Nga, một nhóm chống Điện Kremlin khác tuyên bố họ đang ở gần biên giới Nga và sẽ sớm tiến vào lãnh thổ xứ Bạch Dương. Nhóm này có mục tiêu chấm dứt xung đột ở Ukraine và hạ bệ Tổng thống Vladimir Putin. Diễn biến hiện nay được cho là căng thẳng cực độ. Quân đoàn tự do Nga được thành lập từ hàng trăm công dân Nga đang chiến đấu với Kiev dưới sự chỉ huy của lực lượng an ninh Ukraine. Như đã đề cập, hồi tuần trước, nhóm này đã nhận trách nhiệm tiến hành các vụ xâm nhập sâu vào vùng Belgorod của Nga. Trong một động thái mới nhất, CNN hôm 1 tháng 6 cho biết, Quân đoàn tự do Nga đã thông báo trên kênh Telegram rằng rất sớm thôi, chúng tôi sẽ lại tiến vào lãnh thổ Nga, đem đến tự do và hòa bình. Grevozon, thị trấn và trung tâm hành chính của quận Grevozonsky,
ở Belgorod chỉ là khởi đầu. Cuối tuần trước, chia sẻ với CNN, phát ngôn viên của quân đoàn có mật danh Kauser nói, các chiến binh bất đồng chính kiến với Nga đã dùng phương tiện bọc thép do Mỹ sản xuất trong cuộc tấn công Belgorod. Tuyên bố trên đã gây ra một chút bối rối cho Washington do Hoa Kỳ luôn khẳng định Ukraine không sử dụng vũ khí được các thành viên NATO viện trợ để tấn công lãnh thổ Nga. Sau cuộc tấn công vào Belgorod, giới chức Ukraine xác nhận vụ việc do các công dân Nga tiến hành, nhưng khẳng định rằng nhóm đối lập hành động độc lập. Còn ở mặt trận Ukraine, lực lượng phòng không của Kiev tuyên bố đã phá hủy toàn bộ 10 tên lửa mà Nga dội xuống Kiev xuyên đêm. Tham mưu trưởng không quân Ukraine cho biết hôm 1 tháng 6. CNN dẫn lời tham mưu trưởng không quân Ukraine cập nhật, lực lượng Nga đã nhắm mục tiêu vào cơ sở hạ tầng quan trọng và mục tiêu dân sự bằng tên lửa tầm ngắn Iskander. Chính quyền quân sự Kiev cho biết trên Telegram, các mảnh vỡ rơi từ tên lửa đã phá hủy một phòng khám, một trường học và một trụ sở cảnh sát. Một tòa chung cư cũng bị hư hại do sóng xung kích. Ít nhất 3 người thiệt mạng do các mảnh vỡ. Đầu ngày 1 tháng 6, lãnh đạo chính quyền quân sự của Kiev cũng nói rằng Nga phóng tên lửa từ các hệ thống tên lửa chiến thuật trên mặt đất, không phải từ máy bay. Trong khi nhịp độ trận chiến tăng nhanh, Nhà Trắng đã công bố gói viện trợ quân sự mới cho Ukraine trị giá 300 triệu đô la Mỹ. Diễn biến trên hiển nhiên khiến Moscow vô cùng khó chịu. Đại sứ Nga tại Mỹ hôm 31 tháng 5 đã cáo buộc Washington đặt mục tiêu gây ra thất bại chiến lược cho Nga. Theo CNN, đại sứ Nga Anatoly Antonov đã gay gắt nói rằng Mỹ đang nỗ lực gây ra một thất bại chiến lược cho Nga bằng cách làm suy yếu nền kinh tế của chúng tôi. Đồng thời, Mỹ cũng đang cố gắng xúc tiến các hành động sai trái của Ukraine với việc cung cấp cho họ ngày càng nhiều vũ khí sát thương. Hôm 31 tháng 5, chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden tuyên bố sẽ gửi cho Kiev các thiết bị và vũ khí bổ sung trị giá 300 triệu đô la Mỹ. Gói viện trợ mới tập trung cung cấp hệ thống phòng không để giúp Ukraine chống lại các cuộc không kích từ Nga. Vào hôm 30 tháng 5, thủ đô Moscow đã bị máy bay không người lái tấn công. Điện Kremlin sau đó buộc tội Ukraine là bên đứng sau vụ việc. Đại sứ Antonov cáo buộc Mỹ thờ ơ với sự kiện đầy rúng động đó. Ông nói, với việc không hề quy trách nhiệm cho Ukraine, Washington rõ ràng đã thể hiện động thái phớt lờ tội phạm. Họ tuyên bố không ủng hộ các cuộc xâm nhập mà lực lượng vũ trang Ukraine đã tiến hành ở trái tim xứ Bạch Dương, nhưng lại im lặng trước các động thái khiêu khích phản ứng của họ, thật đáng dè bỉu. Ukraine đã bác bỏ mọi cáo buộc liên quan. Nhà Trắng hôm 31 tháng 5 nhắc lại, giới chức Mỹ đã nói rõ với Ukraine rằng Washington không ủng hộ các cuộc tấn công vào lãnh thổ Nga, đặc biệt là bằng vũ khí mà Mỹ cung cấp. Tuy nhiên, CNN cho biết có 2 quan chức Hoa Kỳ nói rằng hiện không có bằng chứng nào cho thấy phương tiện bay không người lái tấn công Moscow là do Mỹ cấp cho Ukraine. Thưa quý vị, trong ngày 1 tháng 6, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã đến quốc gia láng giềng Moldova tham dự hội nghị thượng đỉnh Cộng đồng Chính trị châu Âu với sự góp mặt của lãnh đạo 47 nước. Tại đây, nhà lãnh đạo nhấn mạnh đất nước của ông đã sẵn sàng gia nhập NATO. Hàng chục lãnh đạo ở châu Âu đã nhóm họp để thảo luận về các vấn đề an ninh và hợp tác trên lục địa già, chia sẻ trước báo giới cùng với Tổng thống Moldova Maia Sandu. Ông Zelensky nhấn mạnh, Ukraine đã sẵn sàng bước vào NATO. Chúng tôi đang đợi đến khi liên minh quân sự này sẵn sàng. Tôi nghĩ rằng đảm bảo an ninh là điều vô cùng quan trọng, không chỉ cho Ukraine mà cho cả các nước láng giềng của chúng tôi, bao gồm Moldova. Nga đã xâm phạm lãnh thổ Ukraine trong khi vẫn đang dòm ngó và có thể tiếp tục gây hấn tại những khu vực khác ở châu Âu. Trong khi đó, lãnh đạo Moldova Sandu cũng bày tỏ sự ủng hộ dành cho Kiev và kế hoạch hòa bình của Tổng thống Zelensky. Bà Maidu nói rằng, Ukraine bảo vệ Moldova an toàn cho đến ngày nay. Chúng tôi thực sự biết ơn vì điều đó. Nữ Tổng thống cũng nói rằng, bà ủng hộ lập một tòa án quốc tế đặc biệt để xử lý những ai phạm tội ác ở Ukraine. Được biết, cuộc họp thứ 2 của Cộng đồng Chính trị châu Âu, EPC, diễn ra tại Moldova, quy tụ lãnh đạo của 47 quốc gia, bao gồm các thành viên EU, cũng như Anh, Ukraine, cùng nhiều nước trên khắp Balkan và Kafka, để thảo luận về các vấn đề mà lục địa phải đối mặt, bao gồm an ninh và năng lượng. Hội nghị thượng đỉnh nhằm thể hiện sự ủng hộ đối với cả Moldova và Ukraine khi Kiev chuẩn bị tiến hành một cuộc phản công chống lại Nga. Cũng trong ngày 1 tháng 6, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg tuyên bố tất cả thành viên của Liên minh quân sự đều đồng ý Ukraine sẽ trở thành thành viên của khối. Ông còn nhấn mạnh Nga không có quyền phản đối sự mở rộng của NATO. Theo Reuters, thông điệp trên được ông Jens Stoltenberg đưa ra trước thềm cuộc họp Bộ trưởng NATO diễn ra ở Na Uy. Nga luôn khẳng định việc NATO mở rộng và có ý định kết nạp Ukraine là nguyên nhân buộc nước này phải tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt. Moscow cáo buộc Liên minh quân sự phương Tây tiến sát lãnh thổ và đe dọa an ninh xứ Bạch Dương, phớt lờ những nhu cầu chính đáng của Điện Kremlin. Trong chia sẻ vừa qua, ông Stoltenberg cũng nói rằng ông sẽ sớm đến Thổ Nhĩ Kỳ để thảo luận về tư cách thành viên NATO của Thụy Điển.
Tuy nhiên, ông lưu ý rằng Stockholm hiện đã hưởng được mức bảo vệ cao nhất từ liên minh quân sự do Mỹ dẫn đầu. NATO sẽ phản ứng trước mọi mối đe dọa hoặc cuộc tấn công vào quốc gia Bắc Âu này. Mặt khác, đề cập đến các cuộc tấn công bạo lực nhắm vào lực lượng gìn giữ hòa bình của NATO ở Kosovo, hay còn gọi là KFOR, ông Stoltenberg nói rằng đó là diễn biến hoàn toàn không chấp nhận được. Ông Stoltenberg nói, đợt bổ sung quân đầu tiên ở điểm nóng trên sẽ vào khoảng 700 lính. Họ đang trên đường tới Kosovo. Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa là chúng ta từ bỏ tìm kiếm một giải pháp chính trị. Nhà lãnh đạo nhấn mạnh, thông điệp chúng tôi gửi tới Serbia và Kosovo là họ nên tham gia các cuộc đối thoại mà EU làm trung gian trên tinh thần thiện chí, đó là con đường duy nhất dẫn đến hòa bình. Trái với nhiệt huyết của nhà lãnh đạo NATO và Ukraine, Ngoại trưởng Đức Annalena Baerbock đã nhắc lại rằng liên minh quân sự này không thể chấp nhận các thành viên mới đang tham gia vào một cuộc chiến. Thông điệp trên được bà đưa ra khi các bộ trưởng NATO nhóm họp tại thủ đô Oslo, Na Uy. Chia sẻ với báo giới trước cuộc trao đổi không chính thức tại Oslo, Ngoại trưởng Đức Annalena Baerbock nói rằng chính sách mở cửa của NATO vẫn được duy trì, tuy nhiên cần phải làm rõ rằng chúng tôi không đề cập đến việc chấp nhận những thành viên mới đang tham gia một cuộc chiến. Lưu ý trên được bà đưa ra sau khi Tổng thống Ukraine khẳng định nước ông đã sẵn sàng gia nhập NATO. Nữ Ngoại trưởng cũng lưu ý cuộc gặp ở Oslo là một bước chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh NATO diễn ra tại thủ đô Vilnius của Litva vào tháng 7 tới. Mục tiêu là thúc đẩy thỏa thuận về việc tăng cường quan hệ với Kiev. Bà Baerbock cũng nói rằng NATO hy vọng sẽ sớm chào đón thành viên mới Thụy Điển. Tại hội nghị thượng đỉnh sắp tới, Stockholm đã nộp đơn đăng ký tư cách thành viên nhưng đang vấp phải sự phản đối của Thổ Nhĩ Kỳ và Hungary. Tư cách thành viên của Thụy Điển là chủ đề chính trong cuộc họp các ngoại trưởng tuần này, Bộ trưởng Ngoại giao Anh cho biết vào đầu ngày 1 tháng 6. Một tờ báo Mỹ đưa tin Washington đang lo ngại hạm đội phương Bắc của Nga có thể gây ra mối đe dọa đối với Mỹ khi Moscow tìm cách mở rộng sự hiện diện quân sự ở Bắc Cực. Nga trước đó đã cam kết tăng cường khả năng phòng thủ ở khu vực này giữa lúc NATO không ngừng gia tăng ảnh hưởng, Sputnik ngày 1 tháng 6 cho hay. Cụ thể, theo tờ báo Mỹ, ngày càng có nhiều lo ngại cho rằng hạm đội phương Bắc của Nga có thể đi qua eo biển giữa Greenland, Ireland và Anh, cắt các tuyến đường biển và cáp ngầm và có thể đe dọa bờ đông của Mỹ bằng tên lửa hành trình. Tờ báo nói thêm, đến nay Nga vẫn là cường quốc lớn ở Bắc Cực, với các căn cứ hải quân và tên lửa hạt nhân đóng ở phía Bắc và dọc theo rìa phía Tây của Nga. Ở bán đảo Kola, gần Na Uy, nơi Nga giữ hầu hết các tàu ngầm trang bị vũ khí hạt nhân. Tờ báo còn lập luận rằng, do tình hình biến đổi khí hậu, các tuyến đường vận chuyển ít bị băng tuyết cản trở hơn, việc di chuyển và tiếp cận Bắc Cực dễ dàng hơn, sau đó khu vực trở nên hấp dẫn trong các cuộc đua thương mại quân sự. Theo Sputnik, thông tin được tờ báo Mỹ đưa ra giữa lúc Nga đang tổ chức hội nghị thượng đỉnh quốc tế về Bắc Cực năm 2023. Sự kiện có chủ đề Bắc Cực, triển vọng, đổi mới và phát triển khu vực. Trước đó vào tháng 11 năm 2022, Tổng thống Vladimir Putin tuyên bố Nga ưu tiên và tìm kiếm mối quan hệ hợp tác sâu rộng nhằm phát triển các vùng lãnh thổ ở Bắc Cực, cũng như các hoạt động nghiên cứu ở Nam Cực. Cũng theo nhà lãnh đạo, Bắc Cực sẽ đóng vai trò quan trọng hơn đối với tương lai của Nga. Đó là lý do vì sao Moscow sẽ tăng cường cam kết với các vùng cực Bắc. Trong khi đó, Bộ Ngoại giao Nga nhấn mạnh nước này sẽ tăng cường khả năng phòng thủ ở Bắc Cực giữa lúc NATO gia tăng hiện diện trong khu vực. Nga đang và sẽ tiếp tục thực hiện các biện pháp cần thiết nhằm bảo vệ lợi ích quốc gia và tăng cường khả năng phòng thủ ở Bắc Cực, một khu vực chiến lược đối với Nga. Các biện pháp kinh tế, chính trị và quân sự kỹ thuật sẽ được tiết lộ trong thời gian tới. Ông Sergei Belyaev, Vụ trưởng Vụ châu Âu 2 thuộc Bộ Ngoại giao Nga tuyên bố. Sputnik đưa tin Bộ Ngoại giao các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE ngày 31 tháng 5 thông báo nước này đã ngừng tham gia vào Liên minh Hải quân do Mỹ dẫn dắt trong những tháng gần đây. Tuy nhiên, tuyên bố từ Mỹ và truyền thông phương Tây lại khẳng định điều ngược lại. Một tuyên bố của Bộ Ngoại giao UAE cho biết, sau những đánh giá về hợp tác an ninh với các đối tác, chúng tôi đã rút khỏi lực lượng hàng hải hỗn hợp. Đây là lực lượng đặc nhiệm với 38 quốc gia thành viên. UAE đưa ra thông báo trên trong một tuyên bố nhằm bác bỏ thông tin của truyền thông phương Tây rằng giới chức UAE đang nổi giận với Mỹ sau khi Iran bắt giữ các tàu chở dầu của nước này, theo Sputnik. Bộ Ngoại giao UAE nhấn mạnh, quốc gia Trung Đông vẫn đảm bảo an toàn hàng hải trong các vùng biển của mình, phù hợp với luật pháp quốc tế. Tuy nhiên, giới chức Mỹ được cho là đã khẳng định rằng quốc gia vùng vịnh chưa chính thức rút khỏi lực lượng đặc nhiệm hàng hải do Washington dẫn dắt. Thay vào đó, một phát ngôn viên của hạm đội 5 của Hải quân Mỹ tại Bahrain tuyên bố, UAE chỉ tạm thời ngưng tham gia hoạt động với các lực lượng đặc nhiệm, chứ không phải đã rút tư cách thành viên. Truyền thông phương Tây cũng lặp lại khẳng định này. Một hãng tin lớn của Anh chỉ ra, trang web chính thức của lực lượng hàng hải hỗn hợp vẫn liệt kê UAE là một quốc gia thành viên.
Thông báo trên được đưa ra giữa lúc UAE và Iran có nhiều hoạt động làm ấm quan hệ. Trong ngày 31 tháng 5, một nhà ngoại giao cao cấp của UAE đã gặp Ngoại trưởng Iran Amir Abdollahian khi đến thăm Tehran. Tháng trước, Iran đã lần đầu bổ nhiệm một đại sứ mới tại UAE sau 7 năm. Một học giả nói với mạng truyền hình toàn cầu Trung Quốc CGTN vào ngày 30 tháng 5 rằng cách tiếp cận hướng tới thịnh vượng của Trung Quốc đang ngày càng được thế giới công nhận. Cách tiếp cận này được phản ánh qua các dự án do Bắc Kinh dẫn đầu như sáng kiến vành đai và con đường, cũng như trong nỗ lực của Trung Quốc nhằm giải quyết các vấn đề toàn cầu. Tuyên bố được học giả đưa ra tại Diễn đàn Động lực Toàn cầu Tầm nhìn của Trung Quốc, quy tụ 5 vị khách quốc tế nhằm thảo luận về cách tiếp cận và sáng kiến của Trung Quốc trong kỷ nguyên nhiều thay đổi và bất ổn. Trao đổi với truyền thông, ông Zhang Weiwei, Giám đốc Viện Trung Quốc tại Đại học Phúc Đán Thượng Hải, đã chỉ ra sự khác biệt trong triết lý phát triển của Trung Quốc và phương Tây. Ông mô tả cách tiếp cận của phương Tây là chia để trị, trong khi Bắc Kinh ủng hộ khái niệm thống nhất và thịnh vượng, kể cả trong và ngoài nước. Do đó, Trung Quốc muốn thúc đẩy ý tưởng thịnh vượng qua dự án vành đai và con đường, dựa vào việc cùng nhau thảo luận, cùng nhau xây dựng và hưởng lợi. Ông Zhang Weiwei nói thêm. Theo ông, các ý tưởng của Trung Quốc đang thu hút nhiều sự chú ý trên toàn cầu hơn và đang tạo ra sự khác biệt thực sự trên toàn thế giới. Điều này được thể hiện qua việc Bắc Kinh làm trung gian hòa giải giữa Ả Rập Saudi và Iran vào đầu năm nay, một động thái đã tạo ra nhiều sự thay đổi ở Trung Đông, vị học giả nói thêm. Reuters đưa tin Bộ trưởng Quốc phòng Trung Quốc Lý Thượng Phúc đã có cuộc gặp với người đồng cấp Singapore Nguyen Hanh. Tại Singapore vào ngày 1 tháng 6, hai vị quan chức đã tiến hành hội đàm và đưa ra cam kết hợp tác quân sự trước thềm đối thoại an ninh châu Á Shangri-La. Bộ trưởng Quốc phòng hai nước đã tham dự một buổi lễ chào đón trước khi ngồi vào bàn hội đàm song phương. Hai vị quan chức còn giám sát việc ký kết một biên bản ghi nhớ về liên lạc quốc phòng an toàn giữa quân đội Singapore và Trung Quốc. Bộ trưởng Lý Thượng Phúc đang có mặt tại Singapore để tham dự đối thoại Shangri-La diễn ra từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 6. Trước đó, ông đã từ chối gặp người đồng cấp Lloyd Austin khi vị quan chức Mỹ tham gia diễn đàn này. Theo Reuters, ông Lý Thượng Phúc đã chịu các lệnh trừng phạt của Mỹ từ năm 2018 vì mua các máy bay chiến đấu và thiết bị từ nhà xuất khẩu vũ khí chính của Nga, Rosoboron Export. Nhóm tàu của các lực lượng tuần duyên Mỹ và Nhật Bản đã đến Manila vào hôm 1 tháng 6 để tham gia cuộc tập trận hàng hải ba bên cùng với Philippines. Hoạt động trên kéo dài một tuần cho đến ngày 7 tháng 6 ở Biển Đông. Ngoài khơi tỉnh Bataan của Philippines, Mỹ triển khai tàu Stratton và Nhật Bản cử đi tàu tuần tra Akitsushima. Đây là cuộc diễn tập đầu tiên của lực lượng tuần duyên Mỹ, Nhật, Philippines, trong khi Úc tham gia với tư cách quan sát viên. Các quan chức cho biết, trong cuộc tập trận, lực lượng bảo vệ bờ biển của cả ba quốc gia sẽ tiến hành nhiều hoạt động khác nhau, tập trung vào thực thi pháp luật hàng hải, đảm bảo an ninh và an toàn hàng hải, tìm kiếm cứu nạn cùng nhiều hoạt động khác. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác, trong cuộc trao đổi với NHK tại Tokyo vào hôm 31 tháng 5, Phó Cao ủy về vấn đề tị nạn của Liên Hợp Quốc Kelly Clement nói rằng toàn cầu cần chung tay giải quyết vấn đề tị nạn, đồng thời kêu gọi Nhật Bản tiếp cận nhiều người di cư hơn nữa. Dữ liệu của Liên Hợp Quốc cho thấy 100 triệu người, tương đương hơn 1% dân số toàn cầu, đã buộc phải rời bỏ nhà cửa vào năm 2022 để chạy trốn xung đột, thảm họa và nhiều yếu tố khác. Con số này có thể sẽ tăng nhanh giữa lúc xung đột ở Ukraine và tình hình căng thẳng tại Sudan tiếp diễn. Bà Clement nêu cảm giác khủng hoảng trước tình hình hiện nay và nói rằng chúng ta sẽ không thể phát triển bền vững nếu bỏ rơi 1% dân số. Nữ quan chức nói thêm, chúng tôi mong muốn sẽ ít người phải di tản hơn. Tuy nhiên, nếu điều đó cần thiết, chúng ta cần tìm cách để bảo bọc họ trong xã hội mình đang sống. Bà Clement nhấn mạnh sự cần thiết của cách tiếp cận toàn xã hội. Trong đó, không chỉ một chính phủ mà các tổ chức như Văn phòng Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn mà cả các khu vực tư nhân cũng nên phối hợp giải quyết vấn đề cấp bách đó trên. Nhật Bản đã chủ trì hội nghị thượng đỉnh G7 gần nhất và sẽ đồng chủ trì một diễn đàn toàn cầu về người tị nạn diễn ra vào cuối năm nay. Bà Clement bày tỏ hy vọng Nhật Bản sẽ thể hiện vai trò lãnh đạo, hợp tác với các quốc gia khác để tiếp nhận nhiều người tị nạn cũng như cung cấp hỗ trợ trong giáo dục và nhiều lĩnh vực khác cho họ. Trong chia sẻ vừa qua, nữ quan chức cũng hoan nghênh việc Nhật Bản tiếp nhận người tị nạn từ Ukraine. Bà nói thêm rằng cơ quan tị nạn Liên Hợp Quốc khuyến khích Nhật Bản chào đón nhiều người chạy trốn chiến tranh và đàn áp hơn nữa. Giá điện ở Nhật Bản đã tăng mạnh lên 40% kể từ ngày 31 tháng 5, giữa lúc các công ty năng lượng đang gồng gánh chi phí sản xuất tăng cao. Sau khi được chính phủ chấp thuận, 7 trong số 10 công ty tiện ích lớn nhất của nước này đã đồng loạt tăng giá. Công ty năng lượng điện Tokyo đã tăng 15,3% giá điện, trong khi giá điện ở Okinawa tăng 36,6%. Vùng Hokuriku là nơi ghi nhận mức tăng cao nhất lên đến 39,7%.
Tuy nhiên, không phải mọi hộ dân đều phải trả toàn bộ mức tăng giá điện vì chính phủ đã giảm bớt gánh nặng cho người dân với các khoản trợ cấp. Nhiều công ty năng lượng nói rằng sức khỏe tài chính của họ đang tồi tệ do giá khí đốt tự nhiên và các nhiên liệu khác tăng mạnh. Mặt khác, thêm thông tin không mấy tích cực cho người tiêu dùng Nhật Bản, đó là giá hàng ngàn sản phẩm thức ăn và nước uống cũng sẽ tăng trong 6 tháng tới. Kết quả từ cuộc khảo sát của công ty nghiên cứu Teikoku Databank cho thấy 195 nhà sản xuất có kế hoạch nâng giá hơn 3.500 sản phẩm trong tháng này. Nhiều khả năng giá cả sẽ tiếp tục tăng trong tháng 7 vì giá các sản phẩm như lúa mì và sữa tươi nhập khẩu vẫn đang tăng cao. Teikoku Databank dự đoán trong tháng 7, giá của khoảng 30.000 sản phẩm sẽ tăng, vượt qua tổng số trong cả năm ngoái. Luật sư của cựu Thủ tướng Pakistan Imran Khan cho biết thời gian bảo lãnh ông Khan trong vụ án tham nhũng liên quan đến quỹ ủy thác Al-Qadi đã được gia hạn cho đến ngày 19 tháng 6. Reuters đưa tin hôm 1 tháng 6, ông Khan đã dự phiên tòa tại tòa án tối cao Islamabad, trong khi các vệ sĩ của cựu thủ tướng cầm khiên chống đạn bao quanh bên ngoài tòa nhà. Trước đó, ông Khan đã bị bắt vào ngày 9 tháng 5 do tội tham nhũng. Sự việc đã khiến những người ủng hộ cựu lãnh đạo xuống đường biểu tình rầm rộ. Từ đó dấy lên nhiều mối quan ngại cho tình hình ở quốc gia sở hữu hạt nhân này, nhất là khi đất nước Nam Á cũng đang vật lộn với cuộc khủng hoảng kinh tế tồi tệ trong nhiều thập kỷ. Ông Khan đã phủ nhận mọi cáo buộc và được tại ngoại trong 2 tuần, bắt đầu vào ngày 12 tháng 5. Đến ngày 31 tháng 5 vừa qua, ông đã được tòa án tối cao cho phép gia hạn thời gian bảo lãnh thêm 3 ngày. Và sau đó, thông qua tòa sơ thẩm, ông Khan được bảo lãnh đến ngày 19 tháng 6. Cựu thủ tướng và vợ ông đều bị buộc tội liên quan đến cáo buộc nhận hỗ trợ tài chính từ một nhà phát triển đất nhằm xây dựng đại học Al-Qadi mà ông Khan và vợ được ủy thác. Ông Khan đã bị bãi nhiệm vào tháng 4 năm ngoái và bày tỏ lo ngại chính phủ đương nhiệm lên kế hoạch bắt vợ của ông như một phần trong chiến dịch chống lại cựu lãnh đạo này. Luật sư của ông Khan, ông Gohar Khan, nói với Reuters rằng tòa án không ban hành lệnh bắt vợ ông Khan. Người phát ngôn đảng của Khan, Farouk Habib, cho biết vụ án trên có động cơ chính trị, đồng thời khẳng định vợ chồng cựu thủ tướng không thu được lợi ích tài chính nào từ quỹ tín thác. Phát ngôn viên lực lượng vũ trang của Sudan cho biết quân đội đã đình chỉ các cuộc đàm phán ngừng bắn với lực lượng bán quân sự hỗ trợ nhanh RSF. Diễn biến trên càng đẩy người dân ở thủ đô Khartoum vào tình cảnh bất định. Quân đội Sudan và lực lượng hỗ trợ nhanh RSF hôm 29 tháng 5 đã đạt thỏa thuận gia hạn lệnh ngừng bắn kéo dài 5 ngày mà đôi bên thống nhất vào ngày 20 tháng 5. Tuy nhiên, quân đội Sudan hôm 30 tháng 5 đình chỉ đàm phán với lực lượng bán quân sự RSF về lệnh ngừng bắn và tiếp cận viện trợ, đồng thời cáo buộc RSF thiếu cam kết trong việc thực hiện các điều khoản trong thỏa thuận và đã liên tục vi phạm lệnh ngừng bắn. Được biết, Sudan đã oàn mình với các cuộc đụng độ vũ trang đẫm máu giữa quân đội và lực lượng phản ứng nhanh RSF ở khu vực thủ đô Khartoum và nhiều nơi khác kể từ ngày 15 tháng 4. Các cuộc đụng độ giữa đôi bên tiếp diễn ở Khartoum trong ngày 31 tháng 5 và các vùng lân cận như North Kordofan và Darfur. Một số bộ tộc địa phương ủng hộ hai phe đã tuần tự tham gia các cuộc đụng độ, khiến tình hình phức tạp hơn. Diễn biến trên khiến nhiều người dân lo lắng tột độ về sự mong manh của thỏa thuận ngừng bắn. Họ phàn nàn rằng cuộc sống của họ đã hoàn toàn bị phá hủy do các cuộc đụng độ. Salah Khalifa, một cư dân ở Khartoum nói, thỏa thuận ngừng bắn không đem đến điều gì tốt đẹp cho chúng tôi không đảm bảo được tính mạng mình khi đi ra ngoài. Chúng tôi không thể đến bệnh viện hay thăm người thân. Lệnh ngừng bắn không dành cho dân thường chúng tôi. Abdahadi Hassuna, một người dân khác cũng chia sẻ, các cuộc đụng độ đã phá hủy tất cả, hủy hoại an ninh công cộng và khiến đình trệ ngành du lịch. Tất cả hoạt động kinh tế và xã hội bị hủy bỏ và không có sự kiện văn hóa thể thao. Thưa quý vị, người Pháp luôn tự hào về văn hóa ẩm thực đầy tinh tế của mình. Họ cũng rất xem trọng việc thưởng thức những món ăn ngon. Tuy nhiên thì giờ đây nhiều người tiêu dùng phải thắt lưng buộc bụng hoặc hạ thấp tiêu chuẩn món ăn giữa lúc tỷ lệ lạm phát đạt mức kỷ lục. Một cơ quan thống kê hàng đầu của Pháp hôm 31 tháng 5 cho biết mức chi tiêu cho thực phẩm của các hộ gia đình Pháp đã giảm kỷ lục 10% trong tháng 4 năm nay so với cùng kỳ năm trước, chính thức chạm mức thấp nhất kể từ tháng 3 năm 2009. Tình trạng trên xảy ra do trong tháng 3 giá cả hàng năm đã tăng lên gần 16% đối với thực phẩm. Satra Hamadoche, một người mẹ 2 con ở Paris, chia sẻ, rõ ràng hiện tại tôi đã chọn những thứ rẻ nhất, cân nhắc các món được giảm giá và đặc biệt để mắt đến các nhà bán lẻ, không có nhãn hiệu. Trước đây tôi không thường cân nhắc giá của mỗi kg hoặc mỗi mặt hàng, nhưng giờ đây tôi thường xuyên phải làm điều đó. Xu hướng chi tiêu ít hơn cho thực phẩm ngày càng phổ biến ở Pháp. Theo một cuộc khảo sát khác, 8 trong số 10 người tiêu dùng Pháp đã điều chỉnh thói quen mua sắm thực phẩm của họ trong những tháng gần đây. Chỉ hơn 50% người tham gia khảo sát cho biết họ đã hoàn toàn ngừng mua một số sản phẩm. 44% đã chuyển sang các sản phẩm rẻ hơn và chủ yếu cắt giảm thịt cá. Tình trạng tăng giá thực phẩm cũng đang gây ra áp lực chính trị.
Bộ trưởng Tài chính Bruno Le Maire cho biết các nhà bán lẻ đã kiềm chế việc tăng giá thực phẩm, trong khi đó có 75 nhà sản xuất thực phẩm lớn, vốn đáp ứng 80% nhu cầu cho người dân Pháp, vẫn chưa đạt thỏa thuận về nỗ lực kiểm soát giá và cần đàm phán thêm. Ông Le Maire nói, hoặc là các công ty thực phẩm lớn giữ lời hứa trong những ngày tới, hoặc tôi sẽ sử dụng thuế để thu lại lợi nhuận mà lẽ ra họ phải chia sẻ với người tiêu dùng. Trong khi đó, các nhà sản xuất nói rằng họ phải đối mặt với giá năng lượng cao hơn, bên cạnh phải tăng lương cho nhân công. Dù vậy, Reuters cho biết một số công ty đã đạt được lợi nhuận lớn trong năm qua. Còn tại Nigeria, nhiều người dân đã phải xếp hàng dài đợi mua nhiên liệu giữa lúc nguy cơ Tổng thống Bola Tinubu cam kết bãi bỏ một khoản trợ cấp. Hôm 31 tháng 5, tập đoàn dầu của nhà nước đã tăng giá nhiên liệu lên gấp 3 lần. Theo ghi nhận của Reuters, hàng dài xe ô tô xếp ở bên ngoài trạm xăng gây ra tình trạng tắc nghẽn ở nhiều nơi của Nigeria. Người dân đang cố gắng dự trữ nhiên liệu nên đã cố gắng mang theo rất nhiều can nhựa với hy vọng mua được càng nhiều càng tốt. Ở thành phố Lagos, Dukas Sunday, một người dân cho biết cô đã đợi ở trạm xăng xuyên đêm. Tôi đã ở đây từ sáng hôm qua để mua nhiên liệu. Tình trạng người dân đổ xô đi mua nhiên liệu trong hoảng loạn diễn ra trước nguy cơ chính phủ chấm dứt khoản trợ cấp cho nhiên liệu. Tân Tổng thống Bola Tinubu đã cam kết sẽ sớm đưa ra tuyên bố chính thức về vấn đề này. Hôm 31 tháng 5, NNPC, một công ty dầu mỏ quốc doanh của Nigeria, đã tăng giá xăng lên 1,21 đô la Mỹ mỗi lít, từ mức giá bán ban đầu là 40 cent. Giá xăng dầu sẽ khiến cho chi phí vận tải tăng, do đó ảnh hưởng đến các doanh nghiệp phụ thuộc vào việc phát điện bằng nhiên liệu. Nigeria, quốc gia đông dân nhất và là nhà xuất khẩu dầu lớn nhất của châu Phi, đang vật lộn với mức tăng trưởng yếu, tình trạng lạm phát tăng cao và sản lượng dầu giảm do tình trạng trộm cắp dầu thô và thiếu đầu tư phát triển lĩnh vực này. Lần gần đây nhất, chính phủ cố chấm dứt gói viện trợ là vào năm 2012. Khi đó, các cuộc biểu tình phản đối đã nổ ra. NNPC cho biết, gói trợ cấp làm tiêu tốn 900 triệu đô la Mỹ mỗi tháng. Công ty này còn nói rằng giá nhiên liệu đã được điều chỉnh phù hợp với thực tế thị trường. Thưa quý vị, cư dân tại một thị trấn ở bang Massachusetts của Mỹ đã tận mắt chứng kiến ảnh hưởng từ các vụ cháy ở Canada khi khói từ những đám cháy ở tỉnh Nova Scotia lan rộng và tạo ra đám mây mù bất thường trên bầu trời. Theo thông tin được Reuters đăng tải hôm 31 tháng 5, Canada đã chống chọi với những đám cháy rừng dữ dội, càn quét nhiều vùng ở đất nước trong những tuần gần đây. Điều kiện gió giật và độ ẩm thấp khiến các đám cháy trên khắp tỉnh Nova Scotia của Canada tiếp tục hoạt động mạnh. Stoughton, một thị trấn ở phía đông bang Massachusetts của Mỹ, đã ghi nhận một đám mây mù dày đặc bao trùm bầu trời, hình thành do khói bay từ các đám cháy Canada. Theo ông David Stevens, quan chức Sở Tài nguyên Nova Scotia, đám cháy lớn nhất của Nova Scotia, được gọi là Tathlon, đã lan rộng đến 837 ha tính đến ngày 31 tháng 5. CBC dẫn thông tin từ chính quyền khu vực Halifax cho biết lửa lan rộng khắp thành phố Halifax, buộc 18.000 người phải sơ tán. Khoảng 200 ngôi nhà, công trình kiến trúc đã bị hư hại. Do khói bay khắp các khu vực nên đám cháy rừng ở Halifax được cho là sẽ khiến chất lượng không khí ở các vùng thuộc bờ Đông và Trung Tây Hoa Kỳ trở nên kém hơn. Cơ quan Thời tiết Quốc gia Mỹ NWS cho biết các cảnh báo về chất lượng không khí đã được ban hành đối với các khu vực phía Đông và phía Tây của Michigan, phía Bắc Ohio và một số khu vực của Pennsylvania, New Jersey và New York, nơi dự báo có mức độ ô nhiễm cao. Các nhà chức trách Ý mới đây đã tổ chức một cuộc triển lãm tại lâu đài Thiên Thần ở thủ đô Rome, trưng bày hàng trăm đồ tạo tác bị đánh cắp vừa được thu hồi từ Vương quốc Anh. Đây là kết quả của chiến dịch do Bộ Văn hóa Ý phối hợp thực hiện với đơn vị bảo vệ di sản văn hóa thuộc đội cảnh binh quốc gia nhằm chống buôn lậu hàng văn hóa phẩm. Reuters dẫn thông báo của Bộ Văn hóa Ý cho biết, những đồ tạo tác này phần lớn có niên đại từ thế kỷ thứ 8 trước công nguyên và thời Trung Cổ, với tổng giá trị ước tính 12 triệu euro. Trong số các vật phẩm có giá trị nhất là một bàn chân bằng đồng, 2 dây cương ngựa, một đầu người bằng đá cẩm thạch và một bức tranh tường mô tả một ngôi đền được lấy cảm hứng từ một dinh thự của người Vesuvian. Bộ Văn hóa Ý cho biết những đồ tạo tác trên được hồi hương sau quá trình đàm phán kéo dài với một tay buôn người Anh tên Robin Semes. Các vật phẩm được thu hồi còn bao gồm một chiếc quánh bằng chì, các mảnh sàn nhà thời Trung Cổ, bình hoa và 26 dây chuyền bằng bạc và đồng được phục chế lại, cùng một số món đồ trang sức khác. Và tin tức vừa rồi đã kết thúc bản tin ngày hôm nay của chúng tôi. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Hẹn gặp lại quý vị ở những chương trình tiếp theo.